Video này mình sẽ chia sẻ cho mọi người cách để mà mình sâu vòng có hồ lô như thế này nha. Đầu tiên, một dụng cụ không thể thiếu đó là một cây kim và dây. Các bạn tự đo chiều dài của vòng nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu nè. Mình sẽ sâu những cái hạt này vào trước, còn hồ lô mình sẽ sâu sau cùng. Vòng này là mình đang sâu là vòng 108 hạt, size 10 ly. Đó, vòng này thì mình đã sâu trước rồi, cho nên bây giờ mình sâu một vài hạt thôi nha, để làm mẫu cho mọi người thôi. Như vậy là mình đã xong 108 hạt. Bây giờ giai đoạn cuối cùng đó là hồ lô. Các bạn thấy trên tay mình đang là hạt 3 lỗ nha, hạt 3 lỗ. Mình sẽ sâu từ bên này xéo lên nha. Đó, xéo lên. Thì còn có lỗ còn lại mình sẽ sâu ở bên kia. Tiếp tục đó là cái nắp bầu nè. Như vậy là đã xong một bên rồi. Tiếp tục mình sẽ sâu ở bên kia, cũng giống như vậy luôn. Sâu lên qua nắp bầu. Như vậy là đã xong. Bây giờ mình sẽ rút dây, bởi vì đây là cái dây thun cho nên mình sẽ rút cho cái vòng của mình nó có độ chắc chắn. Đó, như vậy là đã xong rồi. Và giai đoạn cuối cùng đó là giai đoạn thắt và cái tua râu râu. Đó, cái nút thắt này thì mọi người tùy theo mọi người. Đó, tiếp tục là bây giờ mình sẽ sâu hạt làm râu nè. Cái râu này thì thường có 3 hạt. Sâu xong 3 hạt thì mình sẽ thắt lại nè. Các bạn nhìn kỹ cái tay của mình nha, rất là đơn giản thôi. Đó, mình luồn qua. Mình luồn tầm khoảng 5 hoặc là 8 lần, tùy theo mình muốn dài thì mình luồn dài, mình muốn ngắn thì mình luồn nó ngắn. Đó, như vậy là mình đã luồn xong và mình rút. Đó, như vậy là đã xong rồi. Và tương tự như vậy mình làm ở bên rau kia. Mình cũng luồn 3 hạt vào trước. Cái rau này thì tùy theo độ dài ngắn. Ví dụ như mình thích cái rau nó dài thì mình thắt nó xa xa một tí. Còn mình muốn cái rau mà nó sát vào thì mình thắt gần vào. Mình rị cái dây cho nó căng ra. Đó, mình cứ tập luyện 2-3 lần là làm được à. Rồi, như vậy là đã xong rồi. Chào tạm biệt mọi người nha.